cái việc hoạt động học tập là hướng nghiệp ấy thì đã được đưa vào chương trình giáo dục phổ thông từ 2018 là hoạt động bắt buộc rồi. Do đó thì là về căn bản là các con cũng đã được tiếp cận. Thế nên là nếu mà các con đã được tiếp cận ở trường và các con đã nắm được thì thay vì chuyện là tư vấn thì việc đầu tiên đấy là mình hãy xem con đã nắm được đến đâu. Đầu tiên và sát nhất, bởi vì là cái học trò và giáo viên này họ đã có sự tương tác từ trước và giáo viên họ hiểu. Đấy, cái thứ hai là hiểu rằng là trong các cái trường thì không phải lúc nào hoạt động học hướng nghiệp cũng thú vị, thì lúc này có thể tìm đến cái sự hỗ trợ của các đơn vị khác. Mẹ Lười cũng có các hoạt động tư vấn hướng nghiệp như thế. Đó. Và các hoạt động đó thì nó sẽ chia thành các dạng theo lộ trình 3 đến 5 buổi. Yêu cầu là sẽ có sự tham gia của bố mẹ để cha mẹ nắm được là con đã được biết những cái gì và có thể là cung cấp cái thông tin để cha mẹ có công cụ về nói chuyện với con. Đấy, thì lúc đấy nó sẽ dễ để cho mình trao đổi với con hơn, và cuối cùng thì cái sự quyết định vẫn là phụ thuộc vào con và gia đình mà. Cho nên là bố mẹ cũng nên biết nha.